Thổ Nhĩ Kỳ sẽ không thay đổi hợp đồng mua hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 đã ký với Nga, bất chấp những cảnh báo của Mỹ. Đây là khẳng định của Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu tại Washington nhân lễ kỷ niệm 70 năm ngày thành lập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Cụ thể, thì Ngoại trưởng của Thổ Nhĩ Kỳ Cavusoglu cho biết hợp đồng mua hệ thống phòng thủ tên lửa S-400 của Nga đã được ký kết và không thể hủy được. Ông cũng nhấn mạnh hợp đồng S-400 không phải là một dấu hiệu cho thấy sự ấm lên trong quan hệ giữa Nga với Thổ Nhĩ Kỳ. Trả lời những lo ngại của Mỹ về việc Nga sẽ có được những dữ liệu từ máy bay chiến đấu F-35 của Mỹ để cải thiện năng lực cho S-400, ông Cavusoglu khẳng định hệ thống S-400 sẽ tách biệt với cơ sở hạ tầng của NATO tại Thổ Nhĩ Kỳ và không có liên hệ gì với F-35 cả. Trước đó thì Mỹ cũng đã dừng chương trình hợp tác và cung cấp máy bay F-35 cho Thổ Nhĩ Kỳ.